5 bằng 6, 1 cộng 6 bằng 7, 1 cộng 7 bằng 8, 1 cộng 8 bằng 9, 1 cộng 9 bằng 10, 1 cộng 10 bằng 11, 2 cộng 2 bằng 3, Đâu? 2 cộng mấy bằng 3? 2 cộng 1 chứ. 2 cộng 1 bằng 3, 2 cộng 2 bằng 4, 2 cộng 3 bằng 5, 2 cộng 4 bằng 6, 2 cộng 5 bằng 7, 2 cộng 6 bằng 8, 2 cộng 6 bằng 9, 2 cộng 7 bằng 9, 2 cộng 8 bằng 10, 2 cộng 9 bằng 11, 2 cộng 9 bằng 12, 2 cộng mấy bằng 12? 2 cộng 7 bằng 12, Nhưng phải 2 cộng mấy nhỉ? 2 cộng 10 10 bằng à 10 đúng rồi, 12, chữ 10. 2 cộng 7 bằng 12.